Trong các ngày qua, đoàn y bác sĩ thiện nguyện thuộc trường Đại học Mercer Hoa Kỳ đã đến khám bệnh, cấp thuốc điều trị và lắp chân giả miễn phí cho người khuyết tật bị mất chân tại tỉnh Bến Tre. Ông Trần Công Ngữ, Phó Chủ tịch Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo, người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Bến Tre cho biết, dự kiến sẽ có 247 người khuyết tật bị mất chân trong tỉnh đã đăng ký tại Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo, người tàn tật tỉnh Bến Tre, được lắp chân giả, và khoảng 600 bệnh nhân mắc các bệnh về xương khớp được đoàn khám và điều trị. Tuy nhiên, con số này sẽ còn tăng cao khi mỗi ngày Hội Bảo trợ vẫn tiếp rất nhiều bệnh nhân đến xin đăng ký khám. Bà Lê Thị Nóc, 57 tuổi, ở ấp 1 xã Phước Tuy, huyện Ba Tri, là bệnh nhân đầu tiên được lắp chân giả cho biết, bà đã bị mất một chân từ năm 14 tuổi do vấp phải mìn thời chiến tranh. Dù ước ao có một chiếc chân giả để tiện việc di chuyển, nhưng đã mấy mươi năm qua, bà Nóc vẫn chưa thực hiện được vì không có tiền. Thì cũng có suy nghĩ dữ lắm, thì cũng có hỏi mấy anh đó, mấy ảnh mới nói là bây giờ mấy ảnh cho địa chỉ đi lên tỉnh mà hỏi kỹ lại là đòi tới 6-7 triệu lận. Thì mình đâu có tiền đâu mà đi tới 6-7 triệu. Gặp cái đoàn từ thiện này, mừng vô phương mừng. Dù những bệnh nhân mất chân đến lắp chân giả có hoàn cảnh khác nhau, có người do vấp phải bom mìn thời chiến tranh, có người thương tật do tự hủy bản thân vì trốn lính, có người là lính Việt Nam Cộng Hòa, cũng có người mất chân do tai nạn lao động, tai nạn giao thông. Nhưng tất cả họ đều có chung hoàn cảnh nghèo, khó khăn. Riêng đối với những bệnh nhân về xương khớp đa phần là người cao tuổi. Trong đó, Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo, người tàn tật tỉnh Bến Tre cũng đã dành hẳn một buổi để đoàn khám các bệnh về xương khớp cho các cựu thanh niên xung phong trong tỉnh. Tại khu vực chờ khám của bệnh viện, chúng tôi đã gặp ông Quỳnh Hoàng Thành, là một quân nhân về hưu ở ấp Bình Phú, xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cày Nam. Cách đây 10 năm, ông mắc bệnh tai biến mạch máu, khiến cho cổ lệch hẳn một bên. Ông tỏ ra rất phấn khởi trước kết quả điều trị. Được y bác sĩ nước ngoài cộng với y bác sĩ của bệnh viện tạo điều kiện cho tôi được, nghĩa là coi như là trị cho tôi hôm nay thấy đỡ đi được 70%. Rồi bây giờ trước đó là cũng cảm ơn đoàn bác sĩ cứu tôi ngay con người trở lại. Dù là sự so sánh khập khiễng, nhưng khi chúng tôi tận mắt chứng kiến những giọt mồ hôi ướt đẫm lưng áo của những y bác sĩ đến từ phía bên kia đại dương trong lúc khám bệnh, lắp chân giả cho bệnh nhân, khiến chúng tôi nghĩ, dù kết quả điều trị ra sao, cái tâm của người thầy thuốc vẫn luôn là liều thuốc tinh thần rất quý đối với bệnh nhân. Nói chung thì bệnh khớp ở Việt Nam mình rất là nhiều. Tại vì khi về thì chọn những cái vùng nghèo với là những cái vùng mà bà con làm nông thôn đó, thì cái bệnh khớp rất là nhiều. Mà phần lớn bà con không được đi đến gặp bác sĩ và chữa cho đúng đó. Cho nên phần lớn xương khớp là bị dính lại. So sánh rất nhiều chỗ đã đi, thì Bến Tre là một chỗ mà cơn bệnh xương khớp này vô cùng nặng. Ngày đầu tiên khám vào buổi chiều thì tất cả thầy trò ở đây thì rất là xúc động, bởi vì là được sự chào đón rất nồng nhiệt của Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo ở đây, và bệnh nhân rất là thân tình, dễ thương và thật là tội nghiệp, bởi vì có những căn bệnh rất nặng mà trước đây chưa giờ thấy. Tuy áp lực công việc khá nặng vì bệnh nhân được mời đến khám bệnh rất đông, nhưng cả đoàn y bác sĩ Hoa Kỳ lẫn những thành viên của Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo đều rất vui, bởi họ đã gặp nhau ở cái tâm thiện nguyện.